Hello mọi người, mình là Năng đây. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Thì tình hình dịch bệnh Covid ngày càng diễn biến phức tạp và thành phố đang giãn cách, lockdown ở nhà hết rồi. Ở nhà miết thì cũng rất là chán hả. Nên hôm nay mình quyết định lên sân thượng để chill và chụp ảnh. Thì mình sẽ chụp những thứ xung quanh nhà mình thấy cái nào hay thú vị với mình thì mình chụp. Ok, mời mọi người cùng xem và chill cùng mình nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video của mình và bây giờ thì tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye.